Chào mừng các bạn đã đến với Lý Sự Hội Quán. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một chủ đề vô cùng thú vị và cũng rất đối quen thuộc trong văn hóa Việt Nam, đó là tuổi Sửu và biểu tượng con trâu qua lăng kính Phật giáo. Đối với những ai tuổi Sửu, hay đơn giản chỉ là những người tò mò về ý nghĩa sâu xa của hình ảnh con trâu, bài viết này sẽ giúp các bạn tìm thấy nhiều hơn là một con vật gắn liền với đồng ruộng. Phật giáo luôn chú trọng vào việc khai thác những hình ảnh đời thường, gần gũi để truyền đạt đạo lý sâu sắc, và con trâu chính là một biểu tượng nổi bật như thế. Vậy tuổi Sửu hay con trâu trong Phật giáo có những tầng ý nghĩa gì? Vì sao hình tượng này lại được các bậc thầy trong đạo sử dụng để dạy người tu hành về tâm tính? Cùng bắt đầu hành trình tìm hiểu nhé! Đừng quên để lại bình luận về suy nghĩ của bạn dưới video và nhấn thích nếu bạn thấy nội dung bổ ích. Hình ảnh con trâu trong văn hóa Việt Nam và Phật giáo. Con trâu từ lâu đã gắn liền với hình ảnh người nông dân Việt Nam, trở thành biểu tượng của sức mạnh, sự cần mẫn và sự trung thành. Tuy nhiên, ý nghĩa của con trâu vượt xa hơn thế, đặc biệt khi nhìn qua lăng kính của Phật giáo. Trong Phật giáo, con trâu thường được ví von như tâm thức của con người. Một con trâu hoang dã, mạnh mẽ và đầy bản năng tượng trưng cho tâm thức đầy tham ái, sân hận, si mê. Việc thuần phục con trâu trong Phật giáo không chỉ là hành động vật lý mà còn là quá trình tu tập, làm dịu đi những dục vọng và tham ái để đạt đến sự giác ngộ. Hình ảnh con trâu còn xuất hiện trong nhiều câu chuyện và bài kệ Phật giáo. Quá trình chăn trâu, từ lúc tìm kiếm dấu chân trâu cho đến khi thuần phục và trở thành một với trâu, là một ẩn dụ cho con đường tu tập của mỗi người. Mỗi giai đoạn đều mang những ý nghĩa sâu sắc, phản ánh sự chuyển hóa tâm lý từ một tâm thức đầy phiền não đến một tâm thức an lạc và giải thoát. Trong nghệ thuật Phật giáo, hình ảnh con trâu thường xuất hiện trong các bức tranh, tượng điêu khắc. Những tác phẩm này không chỉ có giá trị thẩm mỹ mà còn mang ý nghĩa giáo dục sâu sắc, giúp người xem hiểu rõ hơn về quá trình tu tập và ý nghĩa cuộc sống. Tại sao người tuổi Sửu được cho là có nghị lực và chịu khó? Người tuổi Sửu thường được nhận xét là những người mạnh mẽ, chăm chỉ và kiên nhẫn. Đặc tính này không chỉ xuất phát từ thiên hướng tự nhiên mà còn gắn liền với biểu tượng con trâu. Cũng như con trâu kiên trì cày cấy để tạo ra mùa màng bội thu, người tuổi Sửu thường chịu khó vượt qua khó khăn, không ngại vất vả để đạt được mục tiêu. Trong Phật giáo, tính cách của người tuổi Sửu có thể được ví như một tấm gương về lòng nhẫn nại và đức kiên trì. Đây là những đức tính rất cần thiết trên con đường tu hành. Để đi đến giác ngộ, người tu cũng cần phải có sự bền bỉ, không ngừng rèn luyện bản thân và vượt qua những cám dỗ của cuộc đời. Như hình ảnh con trâu luôn chịu đựng nắng mưa để làm công việc của mình, người tu cũng phải kiên trì tu tập giữa đời sống đầy cám dỗ và thử thách. Bạn có nghĩ rằng bản thân mình có đặc điểm nào giống với hình ảnh con trâu không? Hãy chia sẻ ý kiến của bạn ở phần bình luận nhé! 11 phương pháp chăn trâu, bài học Phật giáo về điều phục tâm trí. Trong Phật giáo, việc chăn trâu là một phép ẩn dụ để chỉ cách người tu điều phục và thuần hóa tâm trí của mình. Đức Phật đã dạy 11 phương pháp chăn trâu, mỗi phương pháp đều mang một bài học sâu sắc về rèn luyện tâm. Dưới đây là chi tiết từng phương pháp. 1. Nhận diện con trâu của mình. Cũng như người chăn trâu cần nhận diện con trâu của mình giữa đàn trâu, người tu hành phải nhận diện được chính mình. Điều này không chỉ là nhận diện bản thân ở thân xác mà còn là nhận diện các yếu tố ngũ uẩn sắc, thọ, tưởng, hành và thức là những thành phần cấu thành tâm trí và ý thức. Hiểu rõ bản chất thân tâm giúp người tu không dễ dàng bị cuốn theo những vọng tưởng hay cám dỗ bên ngoài. 2. Biết hình tướng con trâu. Người chăn trâu phải biết rõ tính tình và sức khỏe của từng con trâu. Tương tự, người tu cần hiểu rõ điểm mạnh, điểm yếu của mình. Trong Phật giáo, điều này đòi hỏi người tu nhận thức sâu sắc về thân, thân thể, khẩu, lời nói và ý, tư duy. Đó là 3 công cụ chính trong tương tác hàng ngày với thế giới xung quanh, và nếu không được hiểu và kiểm soát đúng, sẽ dễ dàng tạo ra nghiệp xấu. 3. Chăm sóc con trâu cẩn thận. Người chăn trâu phải biết tìm những đồng cỏ tốt, nước sạch cho trâu để trâu khỏe mạnh. Tương tự, người tu cần phải chăm sóc tâm của mình, loại bỏ các độc tố như sân hận, ghen ghét và dục vọng. Việc chăm sóc này bao gồm thiền định, thực hành sám hối và rèn luyện qua các phương pháp tu tập để tâm trí trở nên thanh tịnh. 4. Dẫn dắt trâu bằng sợi dây chánh niệm. Người chăn trâu cần có sợi dây để kéo con trâu đi đúng đường. Trong tu hành, sợi dây này chính là chánh niệm, sự tỉnh thức để giữ tâm khỏi trôi theo các vọng tưởng hay suy nghĩ bất thiện.
chánh niệm giúp người tu hành giữ tâm trí sáng suốt, không bị phân tán, cũng như giúp duy trì sự bình an ngay giữa những hoàn cảnh khó khăn. 5. Nuôi dưỡng niềm vui trong việc chăn trâu. Cũng như người chăn trâu thấy vui khi trâu khỏe mạnh, người tu cần tìm thấy niềm vui trong việc tu tập, thay vì xem đó là gánh nặng. Niềm vui tu tập giúp hành trình tìm kiếm sự thanh tịnh trở nên ý nghĩa hơn, làm cho người tu không còn cảm thấy nặng nề hay gượng ép. 6. Chọn bến tốt để trâu qua sông. Khi dẫn trâu qua sông, người chăn trâu cần tìm chỗ nước cạn và an toàn. Tương tự, người tu cần chọn phương pháp tu tập và cách sống hợp lý, dựa trên 4 chân lý cao quý của Phật Pháp khổ. Nguyên nhân của khổ, sự diệt khổ và con đường diệt khổ, tứ diệu đế, để dần đi đến bờ giác ngộ và giải thoát. 7. Tìm chỗ đồng cỏ tươi và nguồn nước sạch cho trâu. Người chăn trâu phải biết chỗ nào có cỏ non và nước sạch để cho trâu ăn uống. Với người tu, đây là biểu tượng của việc biết lựa chọn những nguồn tài nguyên tinh thần giúp phát triển trí tuệ và giải thoát. Đó là sự quán chiếu về thân, cảm thọ, tâm và pháp 4 lĩnh vực quán niệm trong thiền Phật giáo giúp phát sinh sự tỉnh thức và giải thoát. 8. Giữ gìn khu vực thả trâu. Người chăn trâu giỏi không để trâu đi lang thang mà luôn giữ trong vùng an toàn. Tương tự, người tu cần phải cẩn thận trong việc chọn lựa những người bạn đồng hành, những mối giao tiếp và những gì mình tiếp nhận từ cuộc sống xung quanh. Phật giáo nhấn mạnh việc giữ gìn thân, khẩu, ý sạch sẽ để tránh các rắc rối và phiền não. 9. Để trâu lớn làm gương cho trâu nhỏ. Người chăn trâu cần để những con trâu lớn, ngoan ngoãn dẫn đầu bầy, làm gương cho trâu nhỏ. Trong Phật giáo, điều này tương đương với việc tìm đến và nương tựa những người thầy tâm linh và những thiện tri thức để học hỏi. Sự nương tựa này giúp người tu học cách sống thiện lành và thực hành Phật Pháp hiệu quả hơn. 10. Chữa lành các vết thương cho trâu. Khi trâu bị thương, người chăn trâu sẽ chăm sóc và chữa lành. Tương tự, người tu cần nhận diện và chữa lành những thương tổn trong tâm trí của mình. Phương pháp này đòi hỏi người tu luôn phải tự soi chiếu, nhận ra các thói quen hay tư duy tiêu cực và biết cách buông bỏ các cảm xúc như sân hận, ganh ghét và tham lam để tâm hồn trở nên nhẹ nhàng và an lành hơn. 11. Đốt khói để đuổi muỗi cho trâu. Người chăn trâu phải đốt khói để xua đuổi côn trùng, giữ cho trâu được yên ổn. Cũng vậy, người tu cần biết dùng Phật Pháp để đẩy lùi những phiền não hay suy nghĩ tiêu cực, không để chúng chi phối hay làm hại đến mình. Đây là cách mà Phật giáo giúp người tu luôn giữ được tâm bình an, tránh xa những khổ đau không cần thiết. Mỗi phương pháp chăn trâu trong Phật giáo đều mang một ý nghĩa sâu xa, giúp người tu điều phục và nuôi dưỡng tâm trí để dần dần đạt đến giác ngộ. Những đạo lý này, nếu áp dụng vào đời sống, sẽ giúp chúng ta sống an vui, ít bị phiền não và thấu hiểu hơn về chính bản thân mình. Phật Pháp và câu chuyện về sự tự tại giống như con trâu đã được thuần. Một hình ảnh đáng suy ngẫm trong Phật giáo là khi người tu đã đạt đến cảnh giới tự tại, họ không còn bị ràng buộc bởi những xúc cảm nhất thời. Giống như con trâu đã được thuần phục, người tu lúc này đã đạt được sự bình an và không bị kéo theo những cám dỗ, giống như một người hoàn toàn tự tại giữa đời thường. Trong Thiền tông, người tu đến giai đoạn cao nhất có thể đi vào đời sống thường nhật một cách tự nhiên mà không hề bị dính mắc vào bất cứ điều gì. Hình ảnh cưỡi trâu về nhà trong thiền học không chỉ là biểu tượng của sự giác ngộ mà còn là biểu tượng của một tâm hồn đã được điều phục hoàn toàn. Người tu đến đây không còn bị phân tâm bởi những nhu cầu thế tục, họ vẫn có thể sống giữa đời nhưng không bị đời kéo đi. Từ hình ảnh con trâu và tuổi Sửu, Phật giáo đã khéo léo lồng ghép những bài học về sự nhẫn nại, sự thanh tịnh của tâm hồn, và quá trình chăn trâu chính là quá trình thuần phục tâm ý để có thể trở nên tự tại, an vui. Mỗi người, không phân biệt tuổi tác, đều có thể học cách chăn trâu, chăn chính tâm của mình. Các bạn cảm thấy những bài học này có ý nghĩa không? Hãy chia sẻ suy nghĩ và câu chuyện của riêng bạn dưới phần bình luận, đồng thời nhấn thích để chúng tôi biết bạn yêu thích nội dung này nhé. Nếu bạn tò mò muốn biết thêm về 11 phương pháp chăn trâu và cách áp dụng chúng vào đời sống, đừng ngần ngại theo dõi các video tiếp theo của chúng tôi. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và chúc các bạn tìm thấy sự bình an trong hành trình tu tập của mình.